Em tên là Ngô Hoàng Long. Em năm nay 28 tuổi. Quê quán tại Hà Nội. Hiện tại thì em đang ở Sài Gòn được 4 năm rồi. Công việc của em hiện tại thì đang là quản lý một trung tâm Anh ngữ. Mời bạn nữ giới thiệu. Dạ, em xin chào quý vị khán giả, em xin chào chị Cát Tường và anh Quyền Linh. Em tên là Nguyễn Hoàng Sang, năm nay em 24 tuổi. Em sinh ra ở Đồng Nai. Hiện tại thì em đang có 2 cửa hàng thời trang tại tỉnh Bình Phước và em đang làm việc và kinh doanh tại đó. Điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Dạ, em thì tính của em thì cũng rất là dễ gần, tại vì công việc của em kinh doanh đó chị, nên nhiều khi mình cũng phải nhẹ nhàng với khách hàng. Ủa mà sao vậy mà em vẫn chưa có bạn trai? Trong cuộc sống mình có những lúc mình không nói trước được chị à. Có những lúc mình cứ ngỡ rằng mình yêu như vậy là đã là đúng rồi, mình cứ lao và mình yêu thôi, nhưng mà thật sự nó không đúng, tự làm tổn thương bản thân mình. Rồi cũng có những lúc mình cứ tưởng chừng như mình đã chọn thời điểm và đúng người rồi, nhưng mà lại cũng không phải như thế. Người ta lại là người đến rồi cho mình một tia sáng, một tia hy vọng, rồi người ta cũng chính là người dập tắt nó đi. Ai mà ác dữ vậy? Trời ơi, cái gì mới 24 tuổi mà nói về tình yêu sao mà nó... 24. Ai mà đem hy vọng tới người ta thì dập tắt hy vọng của người ta. Bạn trải qua mấy mối tình rồi? Dạ, em có một mối tình chính thức thôi. Còn không chính thức thì nhiều lắm hả? Dạ, không có. Thì em thì có, cũng là chỉ là làm quen tìm hiểu thôi chứ không có dẫn đến tình yêu. Thôi bỏ qua cái chuyện đó cũ đi nha, bây giờ khác tiền trường mới nha. Bây giờ bạn gái nè, muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Em thì em thích một bạn nam, ví dụ như là làm công việc kinh doanh, còn nếu không kinh doanh thì công việc tương đối ổn định. Cái ngoại hình bên ngoài thì phải đậm đà một chút, đừng có mỏng manh quá. Đậm đà là sao em? Trời, đây quá đậm luôn. Đậm là da màu đậm á hả? Không phải chị, tức là nhìn cứng cỏi chút á chị. Chắc chắn chắn, dạ đúng rồi. Đây hơi bị ngon à. Lát chị qua chị kiểm tra cho. Rồi sao nữa, có cao lớn Tầm 1m68 trở lên là được rồi. Rồi, 1m7 thì càng tốt. Đủ luôn. Đủ không em? Dễ ẹt. Còn gì nữa không? Gì khó hơn đi. Cái gì nữa không? Có yêu cầu khó hơn đó. Dạ, tính tình thì phải trầm tĩnh một chút xíu. Bên đây lúc trầm lúc không trầm. Rồi, có yêu cầu gì nữa không? Nãy giờ yêu cầu bên đây có đủ hết trơn rồi đó. Có cái điều gì bạn tối kỵ, bạn không thích ở người đàn ông không? Tại vì công việc của em là kinh doanh đó chị, nên nhiều khi về cái gu thời trang của em nó không phải đa dạng, và em cũng bán hàng online nữa, nên rất là nhiều mẫu mã. Ví dụ như những cái trang phục hở hay là gì kia là bắt buộc là em phải mặc để em chụp mẫu rồi. Nên... chụp để đăng lên trên Facebook để bán á, phải không? Dạ đúng rồi, nên về gu ăn mặc thì em cũng mong muốn nếu mà bạn trai của em thì cũng phải hợp rơ với em vấn đề đó. Thoáng một chút. Dạ, nhưng mà em sẽ biết cách điều chỉnh. Ví dụ như khi gặp người lớn hay như thế nào em sẽ ăn mặc phù hợp với nó. Rồi bạn nam thì phải biết ăn mặc chút xíu nữa. Để coi con có biết ăn mặc nói không lớn nha. lớn không? Trời ơi. Ồ, được. Được. Chuyện nhỏ. Style dữ nha, cặp này xứng đôi nè. Nhưng mà điều nhiều khi đàn ông ích kỷ lắm. Mình ăn mặc đẹp thì được, nhưng mà bạn gái mình mà diện quá thì lại thấy khó chịu. Dạ, quan điểm của em thì bạn gái đẹp thì càng tốt. Nhưng mà cổ hơi hở một chút được không? Em thấy cũng không sao đâu chị. Mà để nó nghe nè, nãy giờ có nói xạo với anh Linh không chứ vậy, chứ sao mà vậy mà không có mà bạn gái mà lên nhờ chương trình? Dạ vâng, thì tại vì tính em hơi trẻ con, nhưng mà trong tình yêu thì có khi là mình cũng hơi khó tính quá, nên là mình chưa tìm được cái người phù hợp với mình thôi. Vậy em muốn tìm người sao mà em nói khó? Dạ thì trong tình yêu thì mình phải cùng sở thích với hợp tính cách. Ví dụ như là em rất là thích đi xem phim, mà em rất là thích ăn uống, nên là nếu như mà hợp về cái đấy thì là tốt nhất. Sao nói chuyện nó dễ. Tưởng yêu cầu gì Không, thích xem phim với ăn tại uống vì ai cũng thích. tại vì nhiều khi có bạn nữ thì ví dụ như là giữ dáng quá hay là sao thì mình lại lười ăn. Trời ơi, dài cũng bóng nữa, áo cũng bóng nữa. Trời, người ta Ngon thì ý tôi nói ngon mà. Rồi có tật xấu gì không? Tật xấu thì tật xấu em là hơi lười. Lười gì? Với cả lười như dọn nhà. Dạ, còn hay quên nữa. Nếu như được thì bao giờ mình tiến tới hôn nhân? Nếu mà được thì chắc khoảng 1-2 năm nữa. Rồi, nhưng bây giờ mình cứ phải chuẩn bị dần dần là vừa. Tới đó là chỉ rước cô dâu về thôi. Dạ. Ha, rồi để tôi gả cho. Trời ơi. Để qua coi đàn gái con sao chứ. Trời ơi, xứng đôi vừa lứa là được rồi chứ giờ anh muốn nha. sao anh qua anh Kiểm coi. tra đàn gái coi sao. Khi dễ nha, gái đâu được. Cút hà. Trời ơi. Trời ơi. Dễ thương mày. Em chào anh. Trời ơi. Giống mặt xinh xinh giống Phạm Băng Băng quá nha. Dễ thương quá. Bạn có muốn hình tượng người yêu của bạn giống ai không? Trong nhà em thì em có một anh trai và 2 anh rể. Và em hình tượng 3 mẫu người đàn ông trong gia đình của em.
Rồi tới 3 người gặp lại Dạ, trai đúng. với rể đâu liên quan gì đâu trời. Ba. Thì không phải ba nữa. Dạ, tại vì các anh trong nhà em á, ai cũng là soái ca hết á, là rất là thương vợ con. Ngoài công việc ra thì rất là chăm bẵm cho gia đình. Ở đây có những người nào thần tượng em ngồi đây không? Dạ có anh em. Rồi để chút coi thử coi soái ca thì giống soái ca trên đây không nha. Bên đây không soái ca là cái ca cũng được. Vậy gặp soái ca em trước nha. Dạ. Ồ, soái ca. Anh ruột hả em? Dạ, anh rể của em. À, anh rể. Dạ. Kế bên là chị ruột á hả? Dạ không, kế bên là hai bạn thân của em. Rồi chào anh. Anh thấy em trai bệnh như thế nào? Dạ được ạ. Muốn làm anh em cục kèo á. Dạ, nhìn men với nhìn cũng đẹp trai rồi nhìn nói chung nhìn cũng hợp á. Rồi hai bạn kế bên này. Thì ý kiến của Quỳnh đó là chỉ có một cái thắc mắc đó là về khoảng cách đó của Sang với lại anh á, có vẻ hơi xa, thì không biết là anh có cái dự định như thế nào để mà mình hẹn hò. Anh cũng hơi bất ngờ tại vì mình cũng khoảng cách hơi xa nhau, nên là nếu mà được thì quen nhau thì tốt nhất là 1 tháng mình gặp nhau 1 lần thì cũng ok. Tại vì cái công việc của anh thì đi làm thì anh cũng làm từ sáng đến tối, nên là cái khoảng thời gian nghỉ của anh thì cũng không nhiều, tại vì 1 tuần thì anh có thể nghỉ chỉ được 1 ngày là nhiều thôi. Cái việc mà mình quen nhau như vậy mà 1 tháng mình chỉ gặp nhau khoảng 1-2 ngày như vậy thì cái mức độ tình cảm của mình nó không có được thăng tiến nhiều, nên là Tại vì bây giờ em nghĩ cái vấn đề công nghệ này nó phát triển rồi mà em, nếu mà mình không gặp nhau thì mình có thể FaceTime mà. Được không? Sang thấy sao? Dạ, tại vì khoảng cách đó thì em có thể giúp anh hỗ trợ được. Tại vì 1 tháng em có thể em lên lấy hàng 4 lần. Ồ. Tôi sẽ đứng về Bạn phía Nam nhà có đi gái. với ai không? Dạ, em đi với mẹ em và chị họ em. Ồ, có mẹ nữa hả? Có chị họ nữa. Rồi cho gặp mẹ. Dạ, Chào cô. chào Quyền Linh và chào chị Cát Tường. Cô cảm nhận về cô gái này như thế nào ạ cô? Theo sự nhìn nhận bên ngoài của tôi thì tôi thấy cô ấy rất là dễ thương. Còn về vấn đề tình cảm của hai bạn thì đấy là tùy đó ạ. Rồi. Dạ, tùy hai đứa ha. Em có thể chào hỏi bác vài câu. Dạ, lời đầu tiên thì con cũng gửi lời đến sức khỏe đến cô và gia đình. Đó là nhận xét của cô thì cô đã khen ngon dễ thương. Rất là cảm ơn cô. Cảm ơn. Cảm ơn cô. Rồi chúng ta sẽ có cơ hội 2 phút thôi. Trò chuyện thật nhanh, cố gắng thuyết phục. Bắt đầu. Dạ, em chào anh ạ. Trước tiên thì anh có một món quà tặng cho em. Hy vọng là khi mà nhìn thấy con gấu bông này thì em sẽ luôn nhớ tới anh. Dạ, em cảm ơn anh rất nhiều ạ. Sau cái cuộc trò chuyện và trao đổi nãy giờ á, anh có cảm nhận gì về em không? Anh cảm nhận thì anh thấy em đúng là rất là dễ thương và em rất là giỏi. Dạ, Anh, cảm ơn anh. Tại vì với 24 tuổi mà em có 2 cái cửa hàng như vậy là rất là giỏi rồi. Anh cũng chúc em là sẽ có thêm cửa hàng thứ 3 ở thành phố Hồ Chí Minh nha. Dạ, em cảm ơn anh. Nếu mà em nói là 1 tháng mình lên được em lên Sài Gòn được 4 ngày á thì không biết là những cái ngày đấy thì mình gặp nhau thì vào buổi tối được không? Tại vì anh ban ngày anh đi làm á, còn nếu mà em vào được những cái ngày mà anh nghỉ được thì anh mới có thể gặp em được vào ban ngày á. Thì không biết cái đấy thì mình có cảm thấy là khó khăn hay không? Dạ, về thời gian thì buổi tối thì cũng được chứ không có gì hết. Tại có những lúc thì em đi lấy hàng về hơi bị muộn, khoảng 7-8 giờ vậy đó mới xong, nên chỉ sợ hơi muộn một tí thôi. Nhưng thì mà em với em chỉ cần mình có gặp là được. anh hỏi em về một chút về sở thích, không biết là mình có thích cái chỗ nào mà sôi nổi không? Những cuộc hẹn hò đối với em thì cũng đơn giản thôi, em chỉ thích những quán ngoài đường thôi. Dạ, nó rất là thoải mái mà mình được sống với mình thôi. Mỗi người sẽ có một câu gì đó thật là tình cảm nào. Khi gặp anh rồi thì em cũng thấy rất là có sự gì đó gọi là dễ gần gũi với nhau. Anh thì trước khi mà anh gặp em thì anh cũng hơi băn khoăn, tại vì anh thì cũng có thể là quan trọng bạn gái có gu ăn mặc một chút xíu, mà lại gặp đúng em là người thích thời trang. Và nhìn em rất là dễ thương nữa thì anh cũng cảm thấy rất là hợp với em. Thì cái nhìn đầu tiên rất là quan trọng. Rồi, đấy. Bây giờ chúng ta sẽ biết được cái nhìn đầu tiên có thích hay không. Rồi đây, đặt tay vào nút bấm đi bạn. Trò chuyện ít phút cũng có được những cái cảm nhận của riêng mình rồi nha. Và bây giờ giống như lúc nãy chúng tôi đã chia sẻ, bạn phải suy nghĩ thật kỹ. Bấm nút là chúng ta quyết định đến với tình yêu. Không bấm, không vấn đề gì cả. 1
2 3. Hết thời gian. Rồi, mời hai em. Là sao nhỉ? Tại sao em không bấm? Cái chuyện yêu xa thì với em thì nó cũng tác động rất là nhiều. Tại vì mình không gặp được nhau nhiều thì cũng rất là khó. Em với em thì vậy thôi. Chứ còn nếu em xin lỗi em tại vì em rất là dễ thương. Nếu như mà ở trong một hoàn cảnh khác thì chắc là... Cô ấy có nói là cô ấy sẽ lên đây 1 tháng 4 lần được mà. Dạ không, tại vì cái khoảng cách thì 1 tháng 4 lần gặp nhau thì cũng... Em nói thật là cũng hơi ít. Nhưng mà em thấy lúc nãy anh nói là không quan trọng, anh có thể cố gắng mà. Thay vì lúc đầu anh đừng nói vậy. Sorry anh nhiều. Tôi nghĩ rằng bạn trai đã bỏ ra qua một cơ hội rất là lớn. Bạn gái rất là dễ thương, giỏi giang và hiểu được tâm lý của người đối diện luôn. Nhưng không sao, đó là quyền quyết định các bạn. Mong rằng chúng ta sẽ có nhiều cơ hội để tìm cho một đối tượng nào đó thích hợp hơn. Chúc hai bạn thành công trong cuộc sống nha. Cảm ơn anh nhiều. Cảm ơn chị Cát Tường. Đây, gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Không, cứ giữ làm Mình cứ giữ làm kỷ niệm thôi, có anh sao đâu em em. để làm kỷ niệm Không làm, thôi, không chứ sao có cả. gì hết đâu. Có sao đâu. Cứ giữ làm kỷ niệm. Nó là một kỷ niệm cũng rất đẹp đấy. Chúc hai bạn là sẽ sớm tìm được một nửa của mình. Biết đâu đó chúng ta sẽ làm bạn với Tôi chắc nhau. chắn rằng nha, sau chương trình này phát sóng, bạn gái sẽ nhận được cả 1000 lời cầu hôn của chương trình. Từ đó trở lên, bạn trai cũng vậy. Ha, cố gắng là cuộc sống. Chúc mừng các bạn. Cảm ơn các bạn. Tại ưu điểm của em là nói chuyện vô duyên. Nói chuyện vô duyên gái đâu có theo đâu. Gái để vợ đỡ ghen, đỡ mệt, đỡ già. Trong cuộc sống luôn luôn có những bất ngờ như vậy. Nó cũng là một điều thú vị đấy chứ. Cũng đúng. Không sao cả quý vị. Có thể họ sẽ tìm được một tình yêu đích thực một ngày gần nhất. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục với cặp đôi thứ hai. Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Rồi, mời em ngồi. Mời bạn nữ giới thiệu về mình. Em tên là Nga, em 28 tuổi. Em công tác tại Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai. Gia đình em ở Bình Phước nhưng mà em làm việc tại Đồng Nai ạ. Rồi, em làm cái gì ở trong tòa án? Dạ, em làm thư ký ạ. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Em tên Huỳnh Thanh Tân, năm nay băm được 2 nhát rồi. Em làm ở công ty Bảo Việt Đồng Nai. Cũng hài hước quá ha. Rồi, tại sao mình tìm đến đây hả bạn trai? Ế quá anh ơi. Ế. Nếu mà về ế của em á thì nó có cái truyền thuyết về cái ế. Rồi, ế một cái truyền thuyết. Truyền thuyết hồi xưa mẫu giáo nè, cấp 1 nè, cấp 2 lên cấp 3 luôn. Xung quanh ông bớ nó bu nhiều lắm. Em nam mà xung quanh nữ không à. Chắc nó hút hết mật rồi, cái giờ lên mấy con khác nó thấy hết mật nó không hút nữa. Đây, em có thích người bạn trai mà hài hước rồi vui dí dỏm vui nhộn như vậy không? Dạ có ạ. Tại vì em thấy là trong cuộc sống á, ai cũng có nhiều lo âu, nhiều mệt mỏi quá rồi. Nhưng mà một người bạn trai mà lúc nào cũng gặp em cũng than anh buồn quá, anh mệt quá, anh chán quá thì em cũng thấy chịu không nổi. Vậy là hợp gu rồi đó phải không? Dạ. Thế em cũng rất ok, là lý do tại sao mình phải nhờ đến chương trình? Dạ chắc cũng một phần do công việc nữa chị. Nơi làm việc của em thì hầu hết là mọi người có gia đình rồi. Một vài bạn nam thì chưa có gia đình nhưng nhỏ hơn em nên không có làm ăn được gì hết. Cái điểm mạnh của em là gì? Em có 3 điểm mạnh chính. Nhất là em không có nhiều chuyện. Ưu điểm thứ hai của em là em thích nấu ăn và thích những bữa cơm gia đình. Ưu điểm thứ ba của em là em có lối sống khoa học, em chăm sóc sức khỏe và ăn ngủ hợp lý. Em thường đặt ra mục tiêu của mình trong mỗi giai đoạn cuộc sống để mà mình đạt được. Hiện giờ cái giai đoạn này là như thế nào? Giai đoạn này mục tiêu là lấy chồng. Mục tiêu là được á. Mình đặt cái chuẩn người đàn ông mình tìm là người đàn ông như thế nào? Về ngoại hình thì cao khoảng cỡ 1m65, ngoại hình dễ nhìn. Cao hơn em, đen hơn em và xấu hơn em là được chị. Gì kỳ vậy? Muốn trong mắt bạn ấy em lúc nào cũng đẹp. Rồi cái gu cô này cũng lạ lắm nè. Bên đây xấu quắc à? Trời ơi, xấu quắc luôn vậy hả? Hỏi. Anh thích lấy vợ đẹp không? Vợ đẹp ai không thích chị. Chứ không phải lấy vợ xấu hơn mình để thấy mình đẹp sao? Không có đâu chị, em không thích kiếm cái hình nền như vậy. Em thích cái hình nền hai cái đi chung với nhau. Mình có tật xấu gì không bạn? Cái thật xấu nó cũng gọi là cái ưu điểm của em luôn á chị. Tại ưu điểm của em là nói chuyện vô duyên. Bây giờ nó chưa lộ, khi mà mình sau này mình có vợ á chị, mình nói chuyện vô duyên gái đâu có theo đâu. Gái để vợ đỡ ghen, đỡ mệt, đỡ già.
Đó. thôi cũng được. Còn gì nữa? em có thể là nấu ăn được, người đàn ông có thể của gia đình. Thì em khi đi làm về thì em về nhà Phụ giúp vợ được phải không? Dạ, khuyết điểm của em là có thể là bạn bè nó hơi nhiều, công tác xã giao nó sẽ bị nhiều. Thì em cũng phải đi khách hàng, đi tiếp khách. Thì cái đó phải báo trước cho vợ. Dạ, thì chuyện đó bình thường. Qua coi hình nền bển như thế nào nha. Đổi cái hình nền liền luôn. Ồ trời ơi, anh kia chắc chắn xấu quắc. Xấu hơn em, yên tâm. Anh em hài hước ha. Mà em không biết, giống như ảnh có nói là có vô duyên thiệt không thì em không biết. Cũng chút chút à. Cũng có chút chút. Được không? Rồi. Hôm nay mình đi có người nhà đi theo ủng hộ không em? Dạ có, em đi với chị gái và dàn hết girl luôn chị. Rồi giờ chị nhìn thấy bạn trai bên kia như thế nào chị? Tính cách hài hước thì như vậy là rất là hợp với bé Nga. Với nói là con người của gia đình thì bé Nga nó cũng rất cần những người như vậy, cho nên em thấy cũng rất là hợp. Tính của nó thì hơi thất thường, lúc giận lúc hờn nên nhiều khi bạn trai khó chiều. Không sao đâu, mình đẹp mà mình có quyền. Anh kia anh xấu hơn anh phải chiều mình chứ, đúng không? Em muốn hỏi bạn trai bên này là anh ơi, anh có lãng mạn không ạ? Lãng nhất à? Đúng rồi. Cái lãng mạn thì mình thuộc tiếp người không có thiên về lãng mạn nhiều, tiếp người thực tế. Nếu mà lãng mạn thì lâu lâu phải cố gắng làm một cái hai cái. Nga ơi, tớ nghĩ là đương sự này thì mọi thứ cũng tương đối ổn. Có điều là hơi thiếu một tí lãng mạn. Em nghĩ là nếu mà muốn ổn hơn chút xíu nữa thì anh nên sưu tầm thơ của Hàn Mặc Tử hay Nguyễn Bính gì đó. Mỗi lần mà bạn ấy giận hờn gì anh cứ gào thét ở dưới nhà, em nghĩ là sẽ ổn hơn. Ơi, vừa đọc thơ mà vừa kêu bằng đương sự nữa thì ai mà nghe thơ Làm trò ác. Nghe ghê quá. Hồi nói phạm nhân nữa mệt lắm. Rồi nhà trai mình có đi với ai không? Dạ em đi với mẹ, dì, chú với lại mấy em. Dạ Rồi, chào mời cô. Tôi là dì của em Tân. Thì dì thấy rằng là về vị trí địa lý á, thì nói chung là tốt rồi. Tại vì bác Tân á, thì cũng làm việc ở Đồng Nai, gia đình ở Đồng Nai. Và cháu gái ở đây á, thì nhà ở Bình Phước nhưng mà làm ở Đồng Nai, thì thấy là như vậy là cũng có điều kiện để các cháu mà thường xuyên tiếp xúc và gặp gỡ gia đình ở bên đàn trai. Dạ. Nghe mà bé gái nói chuyện á, thì gia đình thấy rằng là cũng hợp với gia đình. Đây là mẹ của em Tân và đây là chú và đây là em, và còn hai em ngồi phía dưới nữa thì Dạ. thấy là đã được rồi. Chào mẹ đi, có bác gái ngồi đó luôn kìa. Dạ chào bác, chào dì. Dạ cô nói một câu gì với cháu đi cô. Theo mà thấy thì bé này cũng được, là ăn thua hai đứa thôi. Gia đình hai bên một đã đồng ý hết rồi. Rồi. Giờ tùy thuộc hai bạn thôi. Kéo màn Dạ. lên. Kéo màn. Mời hai bạn. Có món quà tặng em. Dạ cảm ơn anh. Nãy giờ tôi thấy cuốn sách này mà tôi chưa hỏi Dạ này. em có món quà tặng anh. Rồi, anh cảm ơn em nhiều. Sách tựa gì vậy? Đương Đối sự nhân nói xử gì? thế. Nghệ thuật xử thế anh. Tưởng đâu đương sự nói gì chứ. Hồi nãy em nghe bên kia lúc này em nghe nói thì em cũng không hình dung được về anh. Nhưng mà nói chung là ấn tượng đầu tiên của em với anh thì có ấn tượng tốt. Người con gái mà anh nghĩ là nãy anh nghe nói em làm việc trên bên cái môi trường là tòa án. Anh nghĩ thì cái bên đó thì người ta sẽ cứng nhắc. Nhưng mà anh khi mà anh thấy em là nét nữ tính nhiều hơn, là quá mềm. Đổi hình nền này được không em? Dạ, hình nền quá đẹp. Quá đẹp. Nãy anh chưa nói cái khuyết điểm của anh là anh không có thích nhắn tin nhiều. Anh thích mà gặp, tiếp xúc lẫn nhau mà mình nói chuyện là mình dòm qua gương mặt, ánh mắt của nhau. Yêu cầu anh một ngày phải 1 tin nhắn, 2 tin nhắn liên tục vậy đó thì có thể công việc anh bỏ qua một bên, anh không có thể nào chú trọng đến cái vấn đề tin nhắn. Ủa là cái gì hai người đi làm là cả ngày không liên lạc với nhau gì luôn á hả? Có thể công việc mình cũng không thể nào mình tiếp xúc liên tục qua điện thoại được. Thường phụ nữ người ta thích được chăm sóc, ví dụ như giống như là tôi đi làm mà có bồ mà ngày đó mà không hỏi thăm, bắt đầu tôi nghi rồi đó, nhất là tôi ghen. Giờ này làm gì ở đâu, đi với con nào, tại sao không nhắn tin, tại sao không hỏi thăm? Em nghĩ là cái vấn đề nhắn tin hay gọi điện đó nó cũng không mất quá nhiều thời gian. Quan trọng là đối phương có đáng để cho mình dành thời gian ra hay không thôi. Chứ còn một tin nhắn thì cũng chỉ có mất có vài giây thôi à. Thấy chưa, tôi khơi ra trúng là thấy chưa. Đó là cái thói quen đó, giờ anh chỉ thích mà gặp mặt nói chuyện với nhau. Còn cái mình phải thay đổi chút xíu, mình phải quan tâm. Em sẽ giúp anh cái phần nào đó để thay đổi cái con người của anh. Cái Nói nhắn tin chung hay là không theo anh nghĩ nè, nhắn tin hay không là quan trọng là có yêu nhau nhiều hay không. Bây giờ mình chỉ đề ra vấn đề đó thôi. Nhưng nói khi đã yêu rồi đó, trời ơi, tin cứ tới tấp nập luôn, không nói cũng nhắn nữa. Bây giờ nè, bạn nữ khiêu vũ rất là đẹp, mời bạn nam nhảy một bạn.
Cái máu mà khiêu vũ em cũng vẫn rất thích. Nhưng mà do cái vấn đề là mình đó giờ mình chưa qua trường lớp, mình nhảy thì nó lóng nga lóng ngóng thì như vậy mới có điều kiện người ta ôm mình, người ta dìu mình. Coi như em là vũ nữ đi. Vũ công, vũ công đi. Âm nhạc chuẩn bị. Đứng lên. Trời ơi, mạnh dạn lên nào. Cơ hội vậy đâu anh. Kệ nó. Dạ, em thích trong nhiều bộ phim á, nhiều khi họ không biết khiêu vũ gì đâu, nhưng mà họ chỉ cần đứng dựa vào nhau và lắc qua lắc lại. Trời ơi, vậy hoài vậy thôi hả? Giờ tôi cho cơ hội ôm nhau còn không chịu nữa kìa. Cái ông này thiệt không biết phải đàn ông không. Bắt đầu. Ngào vô, âm nhạc. Vậy hả em? Trời ơi, ông chơi xì dạ ơi, cái này là em thấy chỉ những ấy thì cầm tay thôi ạ. Đã giờ được 2 cái rồi. Rồi bắt đầu tình cảm hơn nè, tình cảm hơn là mình chuyển nè. Nói đi, trong âm nhạc này nói bước đi vòng vòng đi em. Mình dìu bạn trai đi vòng vòng đi em. Nhảy mà mặt như chó già trời. Cười vui lên chứ. Rồi rumba luôn. Anh bó tay. Te te. Te luôn, đỡ không nổi đâu anh ơi. Trời ơi. Không có được anh ơi. Gì mà nhanh quá hoài vậy, ngồi xuống đi. Nhảy đầm trước cô gái đẹp mà mặt nhăn. Sợ đạp chân. Rồi bạn nam đi, Vậy nói là một chết câu rồi. gì đó cảm xúc của mình, tỏ tình với bạn nữ đi. Anh sẽ vì em làm cha thằng bé. Nói cho nghiêm túc cho ông ơi. Ông hài hước riết ông quen rồi. Sâu lắng tình cảm vô. Anh muốn làm bạn nhảy cả đời cho em. Rồi hết thời gian. Hy vọng anh sẽ nhắn tin cho em nhiều một chút. Được có cái câu mà anh muốn làm bạn nhảy với em suốt cuộc đời được đó. Suy nghĩ nha, rồi quyết định. 1 2 3. Hết thời gian. Thế bây giờ giận giỡn sợ bạn gái không bấm nút. Nhưng lý do em bấm hơi chậm đúng không? Em là tiếp người lãng mạn, mà anh ấy nói là anh ấy không có lãng mạn, thì em sợ rằng như thế thì sẽ có sự không hòa hợp được trong quá trình tìm hiểu. Đây là một chàng trai tốt đấy. Nếu mà lãng mạn quá thì người ta đã lãng mạn với nhiều người lắm rồi. Hai người nắm tay nhau cái đi. Nắm đi. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Gửi các bạn những chiếc vé xem phim. Quà tặng dành cho hai bạn là một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng tại Đà Nẵng hoặc thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng cho các hệ thống của áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Rồi nắm tay đưa bạn ấy đi. Dù sao thì hôm nay cũng đã được một cặp đôi hẹn hò với nhau. Đó là những niềm vui mà tôi nghĩ rằng quý vị cũng cảm giác rất là hạnh phúc thưa quý vị. Cảm ơn nhãn hàng Mac Hair vì uống ngăn ngừa rụng tóc đã cùng đồng hành với chúng tôi. Quý vị có thể theo dõi thông tin trên fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò. Và bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.